Chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với Sữa Cói của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm một món vô cùng đơn giản thôi, đó sẽ là bánh flan. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ chỉ cho mọi người cách để làm ra được một cái bánh flan nhìn nó mềm mịn và không bị rỗ nhất nha. Để mọi người hãy cùng coi với tôi nào. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần chuẩn bị phần nước đường trước. Thì trong một cái nồi chúng ta sẽ cho đường và một chút nước vô. Mọi người chỉ cần cho nước ngập vào cái phần đường này là xong. Sau đó thì chúng ta sẽ cho lên một cái bếp và bắt đầu đun chảy cái phần đường này. Mọi người lưu ý là không được dùng một cái thìa hay bất kỳ cái gì để khuấy cái phần đường nhá. Chúng ta chỉ đun và chờ đợi cho đến khi đường nó chuyển sang cái màu mà chúng ta ưng ý thôi. Quá trình này thì sẽ mất ra từ khoảng 3 đến 5 phút, thế nên mọi người cứ bình tĩnh và chờ đợi nha. Và khi mà cái đường vừa chuyển sang màu ưng ý thì chúng ta sẽ đổ ngay cái phần nước này vô. Cái phần nước này thì sẽ giúp cho cái đường của chúng ta nó không bị cứng quá khi mà chúng ta đổ vào cốc caramel như thế này. Hôm nay thì mình xài hộp nhựa và cái hộp này thì có thể chứa được từ khoảng 90 đến 100ml trong một cốc caramel, thế nên cũng khá là cao đó. Cho công thức của ngày hôm nay thì chúng ta sẽ làm ra được tầm khoảng 4 cốc caramel như thế này. Thì mình sẽ để cái phần đường này trong tủ đông cho đến khi nó cứng hoàn toàn. Và trong lúc chờ thì chúng ta sẽ làm phần flan nha. Trên kênh của mình thì cũng đã có một công thức bánh flan rồi, và công thức này mình làm theo ông gấu Nino ấy. Hôm nay thì mình làm theo một idol khác của mình, đó là chị Huỳnh Ngọc Mỹ Phương. Đầu tiên thì trong một cái âu chúng ta sẽ cho cần lòng đỏ trứng và phần trứng với lòng vô. Và đây là bước vô cùng quan trọng để mà cho cái bánh flan của chúng ta không bị rỗ nha, là chúng ta chỉ khuấy nhẹ nhàng như thế này cho đến khi các nguyên liệu nó hòa quyện vào nhau. Mọi người tuyệt đối không được đánh hay là làm bất cứ thứ gì mà để cho trứng của chúng ta bông lên hoặc nổi hình bọt bong bóng ấy, như thế là sẽ thất bại ngay nha. Trong một cái âu khác thì chúng ta sẽ cho phần sữa tươi. Và một nguyên liệu rất là đặc biệt của ngày hôm nay đó sẽ là sữa đặc âm thọ. Nhìn thì cứ như kiểu quảng cáo ấy nhỉ, nhưng mà thực chất là không dùng sữa quảng cáo đâu. Mình đang tham gia một cuộc thi có sữa đặc âm thọ là một trong những giám khảo ấy, thế nên yêu cầu của họ là xài sữa đặc âm thọ trong sản phẩm. Thì vị của sữa đặc âm thọ vốn dĩ là một cái vị rất là ngon và nó kiểu gắn liền với tuổi thơ rồi, thế nên cũng không có quá gì vấn đề cả. Và đây là một điều rất đặc biệt trong cái ngày hôm nay là chúng ta sẽ dùng hạt vani. Trời ơi, nhìn cái hạt vani thơm khủng khiếp luôn á. Cái giá thì rõ là trên trời. Mình mua ở trên Shopee 400.000 10 quả lận. Dùng sót khủng khiếp, thế không dám dùng nhiều, chỉ dám xài nửa quả như thế này thôi. Phần sữa này sau khi mà chúng ta đã hòa quyện hết tất cả nguyên liệu, mình sẽ cho luôn cả cái vỏ vani vào để mà có thể chiết ra được hết tất cả những cái hương vị vani có thể. Thì chúng ta sẽ đem cái phần sữa này đi và đun sôi nha. Đun sôi cơ mà mọi người cũng không nhất thiết phải đun đến khi nó sôi hẳn đâu, chỉ cần đun cho đến khi thì khói bắt đầu xuất hiện như thế này là mọi người có thể bắc nó ra khỏi bếp. Và mình sẽ để nó nghỉ tầm khoảng 1 đến 2 phút cho những cái hương vị vani từ cái vỏ nó có thể chiết ra. Bây giờ thì mình sẽ đổ cái phần sữa này vô cái hỗn hợp trứng lúc đầu nha. Thì mọi người cứ từ từ đổ nhẹ nhàng thôi, bởi vì cái sữa của chúng ta vẫn đang nóng ấy, thế nên để chúng ta đổ quá nhanh thì có khả năng là cái phần trứng của chúng ta sẽ chín rất là nhiều. Và để mà chắc chắn là không còn cái phần lặn cặn nào thì mình sẽ dây cái hỗn hợp này. Việc dây hỗn hợp thì cũng sẽ giúp loại bỏ những cái bọt khí to khiến cho flan của chúng ta sẽ mịn hơn rất là nhiều ấy. Và để chắc ân hơn một lần nữa thì mình sẽ dây thêm một lần nữa. Kiểu dây cái lần này xong ấy cũng chả còn cái gì nữa cơ mà cứ dây đi. Mọi người cứ dây nhiều càng nhiều thì bánh flan của chúng ta sẽ càng mịn thôi. Phần nước đường của mình thì bây giờ đã hoàn toàn đông cứng lại và mình sẽ đổ cái phần bánh flan lên trên nhá. Hôm trước thì mình đã làm thử bột mẻ và mình kiểu đổ đầy hết cả cái hộp ấy, thì cái phần bánh flan này nó sẽ bị hơi xấu xấu một chút. Kiểu phần bánh flan nó sẽ bị chạm nắp hết, thế nên nhìn thì nó sẽ không được thẩm mỹ cho lắm. Còn đâu mọi người hãy đổ và chừa ra khoảng không gian như thế này thì khi mà chúng ta đóng nắp thì nhìn nó sẽ đẹp hơn. Và giờ thì chúng ta sẽ tiến hành hấp bánh flan đây nào. Một số mẹo của mình khi mà hấp bánh flan để mà tránh cho việc bị rỗ đó là mình sẽ hấp ở trong một cái lửa không quá cao. Kiểu mực nước ở trong nồi lúc nào nó cũng chỉ sôi lăn tăn một chút thôi, chứ nó không sôi sùng sục ấy. Và sau tầm khoảng 10 phút thì mình có mở cái nắp nồi ra một lần để cho cái hơi nước nó thoát ra bớt, thì nó sẽ không làm cho cái flan của chúng ta bị nóng quá mức ấy, thì nó sẽ đỡ hơn. Đây là phần bánh flan khi mà vừa mới hấp xong thì nó vẫn còn hơi núng nính một chút đấy, cơ mà khi chúng ta để nó trong tủ mát thì nó sẽ đặc lại dần dần. Mọi người không cần quá lo lắng đâu. Và giờ sẽ là tiết mục thỏa mãn nhất là mình sẽ lấy nó ra khỏi cái hộp. Hôm nay lấy ra nhanh bất ngờ luôn đó, trời ơi ngạc nhiên vậy. Và coi nè, trời ơi nhìn mịn khủng khiếp luôn đó. Những cái hạt vani lúc đấy thì nó đã chìm hết xuống đáy ấy, thế nên cái phần đầu thì nó hơi bị lầm chởm một chút. Còn mà ăn vị của nó thì hoàn toàn là tuyệt vời luôn đó. So với công thức của ông gấu thì mấy cái công thức của chị Huỳnh Ngọc Mỹ Phương nó cũng béo, ngậy, nhưng mà mình cảm giác nó thanh mát hơn một chút đấy. Thế nên cái này thì mình nghĩ sẽ phù hợp với khẩu vị của người Việt Nam nhiều hơn. Các bạn mọi người thử công thức nào cũng sẽ ngon cả thôi, và cứ làm theo tôi nha. Cảm ơn mọi người vì đã xem video tận đây. Chúc mọi người sẽ thành công với món bánh này và hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Giờ thì bye bye.